Hang Múa và quần thể du lịch Tràng An là một trong những nơi có cảnh đẹp nhất trên hành trình xuyên Việt của Thanh. Và trong tập này, anh Freeman sẽ dẫn mọi người đi tham quan chi tiết khu du lịch rất là nổi tiếng mang tầm quốc tế của Việt Nam này. Đây là một trong những tập có cảnh đẹp nhất của series mà Thanh quay dựng rất là tâm huyết để cho mọi người có trải nghiệm tốt nhất. Và mong anh chị em nếu thấy đẹp thì đừng tiếc Thanh một nút đăng ký kênh để ủng hộ. Xin chào buổi sáng cả nhà. Trong tập này mình sẽ dẫn mọi người đi tham quan một vòng Ninh Bình ha. Và điểm đầu tiên rất là nổi tiếng đó chính là Hang Múa. Tụi mình sẽ đi bao nhiêu bậc thang em? 500 bậc. 500 bậc thang. Hứa hẹn là chắc là cũng mệt mỏi á. Nhưng mà không sao. Kiểu như là mình sẽ khởi động rồi. Do mấy ngày vừa rồi là chỉ ngồi trên yên xe không. Cho nên hôm nay là sẽ khởi động sơ sơ chút xíu cho cái chân nó phục hồi ha. Những bậc thang đầu tiên bắt đầu thấy núi non hùng vĩ rồi các bạn. Mới chỉ biết bậc thang đầu tiên thôi đã bắt đầu thấy rất là nóng rồi. Hôm nay ngày mèo mù nhiều á, độ ẩm cao, xung quanh đây có rất nhiều nước, độ ẩm rất là cao cho nên nó bị nực. Hang Múa là một khu du lịch thuộc quần thể thắng cảnh Tràng An rất là nổi tiếng của Ninh Bình. Và ở đây vé vào cổng là 100k một người. Nói là hang nhưng thực tế mọi người không có đến đây vì mấy cái hang ở dưới núi, mà là vì muốn leo lên cái xương khủng long ở trên đỉnh núi để tận hưởng cái vẻ đẹp tuyệt vời của Ninh Bình này. Mình để máy cao cao lên, lấy mấy cái bậc thang này, lấy nhìn qua cái tháp. Vẫn còn mấy chục bậc thang nữa sẽ lên lên kia là nó sẽ có một cái giống như cái sống lên khủng long nữa. Cố lên. Mỗi bậc thang nó khá là cao, ít đi nó hơi mất sức. Đây người ta làm mấy cái bậc thang nhỏ nhỏ này, để nó còn cái nửa bậc thì ai mà đuối sức bước lên mấy nửa bậc nó sẽ đỡ hơn chút xíu. Giữa lưng chừng đường lên đỉnh núi, bạn sẽ bắt đầu bắt gặp cảnh đẹp của Ninh Bình, nơi núi và sông hòa quyện với nhau rất là đẹp và có rất nhiều góc chụp hình đẹp. Lên tới đỉnh núi bạn sẽ thấy một phần thắng cảnh của Tràng An rất là nổi tiếng ở phía sau núi, với một nhánh sông rất lớn chảy qua một cái hang núi khổng lồ ở phía bên dưới nhìn rất là ngọn mục. Ngay trên đỉnh núi có một con rồng đá, và khi bạn leo ra đến cuối đuôi rồng là một cái mỏm đá có view đẹp nhất ở khu vực này. Nhìn rất là thoáng ra toàn cảnh trước và sau dãy núi này. Đường leo ra đây khá là hiểm trở và nguy hiểm, mình không khuyến khích các bạn leo ra tận đây. Nhưng quả thật là view ở đây rất đẹp. Wow. Wow, cuối cùng cũng đến được điểm cuối. Thật ra còn cái đường lên đỉnh kia nữa, nhưng mà chỗ du lịch người ta rào là chỉ cái chỗ này thôi. Mình nghĩ chứ đứng đây là an toàn, đủ an toàn. Đây là chỗ cao nhất mà khách du lịch có thể leo lên. Nhìn toàn cảnh quần thể Tam Cốc Bích Động Hoa Lư nên mình quá là đẹp các bạn. Vì ở cuối đuôi rồng rất là ít người ra được cho nên là rất là yên tĩnh. Mình có thể thoải mái cảm nhận cái khung cảnh này. Sướng nổ hết da gà luôn, quá đã.
Giờ cái đường đi xuống nó gian nan nè. Mấy cái này nó nhọn nhọn á, nó không có tạo đủ lực bám. Cái này đây là cái giày đi bộ chứ không phải là cái giày leo núi. Nên phải cẩn thận xíu, không có nên hấp tấp. Con rồng đây bệ đá nứt hết rồi, không biết chịu lực được bao lâu. Mọi người sau này cái leo lên cũng đừng có tin tưởng vô mấy cái hòn đá này quá nha. Nhiều khi là nó nứt là nó gãy bất cứ lúc nào không biết. Hiểm trở vãi. Tiếp tục hành trình của ngày hôm nay, anh em mình sẽ di chuyển tới khu du lịch Tràng An, cũng gần đây. Phải nói là đi đường bên trong này em mới thấy mình quá đẹp luôn các bạn. Năm ngoái mình chạy xuyên Việt từ Hà Nội về Sài Gòn cũng ngang qua Ninh Bình này, nhưng mà lúc đó là đi đường quốc lộ 1A á, nên không có thấy được nó đẹp nhiều như ở trong này. Lần xuyên Việt thứ hai này mình mới nhận ra là anh em có đi xuyên Việt thì đừng có đi đường quốc lộ 1A, hạn chế đi đường quốc lộ 1A nha, mình nên đi những cái đường nhánh, đường phụ, thì như vậy mọi người sẽ có được nhiều cảnh đẹp hơn. Đối với các tỉnh luôn nha, đối với các tỉnh thành luôn, không riêng như là Ninh Bình này. Ở đây vé vào cổng là 250k một người, giá vé sẽ tăng từng năm, cho nên sau này thời điểm các bạn đi giá vé có thể là khác ha. Để xem hôm nay trải nghiệm có đáng tiền không nha các bạn. Vô cổng họ sẽ đưa mình cái tờ hướng dẫn du lịch này, trong này có 3 tour tham quan khác nhau. Tràng An là một kỳ quan thiên nhiên với hệ thống sông núi và động rất là phức tạp, chính vì vậy nên không thể đi hết trong một ngày, và người ta sẽ phân ra làm 3 tuyến để tham quan như thế này. Mỗi tour sẽ có một thế mạnh riêng. Ví dụ như là tuyến 1 mình thấy là có nhiều động nhất nè, còn tuyến 2 thì sẽ tham quan nhiều đền phù hợp với những ngày lễ hội dân hương tưởng niệm, còn tuyến 3 thì nghe mấy bạn hướng dẫn viên bảo là đẹp nhất nên đi lần đầu, nên anh em mình sẽ quyết định là chọn đi tuyến 3 để dành 2 tuyến kia cho lần sau quay lại đây. Kia là bến thuyền của tụi mình kìa. Phần 3 tuyến như này cũng hay ha, để lần sau có lý do để mà quay lại. May quá, đừng ngồi đầu thuyền dễ quay phim nè. Anh em mình ngồi đây hả? Được ngồi lên đầu. Lên thuyền rồi. Hôm nay trời khá là nhiều mây mù nên hy vọng là không mưa các bạn. Cảnh phải nói là non nước Việt Nam quá đẹp. Ngày hôm nay dự kiến sẽ đi hết 3 tiếng đồng hồ nha các bạn. Cũng khá là lâu ha. Chắc là cũng nhiều điểm tham quan trong này nè. Chào phụ chú lấy tiền chút xíu. Cái điểm dừng chân đầu tiên của tuyến thuyền ngày hôm nay là cái đền, xa xa kia là cái đền Trình. Ở trong Tràng An này có nhiều đền, nhưng mà đền Trình rất là dễ phân biệt vì có 2 con cá chép lớn ở phía trước. Đây là nơi thờ 4 vị tướng thời nhà Đinh, người có công giúp vua Đinh Bộ Lĩnh dẹp 12 sứ quân. Ngày xưa Đinh Bộ Lĩnh từ đất Hoa Lư Ninh Bình này làm căn cứ địa để mà dẹp loạn 12 sứ quân. Nơi đây sông nước rất là phức tạp, là một tường thành tự nhiên vô cùng hiểm trở, dễ thủ khó công, nên nhiều triều đại phong kiến Việt Nam về sau cũng dự trù làm nơi phòng ngự cuối cùng trước kẻ thù khó khăn nhất, như thời nhà Trần với 3 lần chống quân Nguyên, Mông Cổ. Ở ngôi đền này cá chép tượng trưng cho sự may mắn, cho nên là nó được nuôi và không ai đụng đến, nên nó rất là dạng người, và con nào con đấy cũng rất là bự trong tranh. Mọi người xem phim cổ trang thì chắc có nghe câu lưu danh sử sách ngàn năm đúng không? Và đây là một trường hợp như thế này các bạn. 4 vị tướng quân công quốc khai thần của nước Đại Cổ Việt triều đại nhà Đinh hơn 1000 năm trước vẫn được nhớ đến ở đây. Đây là ngôi đền được dựng lại vào năm 2003. Ở vị trí này trước đây có một ngôi đền cổ ngàn năm. Đi vào bên trong, chúng ta có 4 tượng thờ của 4 vị công thần của nhà Đinh ngày xưa, và một số cổ vật và những câu chuyện lập quốc của vua Đinh Tiên Hoàng nước Đại Cổ Việt. Tiếc là nhà Đinh không tồn tại lâu, chỉ được 12 năm, từ năm 968 cho đến năm 980, rồi sau đó lại trao quyền cho nhà Lê. Thế nên không đủ thời gian để có thêm nhiều bậc công thần, có thêm nhiều câu chuyện để lưu truyền hậu thế.
Cứ mỗi cô đền thế này bác lái đò cho mọi người 15 phút để tham quan, rồi sau đó ra thuyền để mà đi tiếp. Đi tiếp hành trình, tụi mình sẽ đi tiếp vòng về ở phía bên này. Cái bên kia đền cổ được xây dựng mới vào năm 2003, thì phía bên hông, phía bên này là chúng ta có hai cái đền cổ. Đây là hàng thật nha, cũng phải mấy trăm năm rồi các bạn. Và phía bên này là một cái hang động đầu tiên. Phía bên cái đền cổ thì là cái tiến vào hang động đầu tiên trong cái chuyến tham quan hôm nay. Tiến vào hang động đầu tiên, mặc dù cái hang này nó không có hoành tráng như là động Phong Nha hôm qua mình đi ở Quảng Bình, nhưng mà nó vẫn có cảm giác cái sức hấp dẫn riêng nha các bạn. Động rất sâu nha các bạn. Cảnh lại quá giống trong thì các bạn có thể là nhiều đoạn trầm rất thấp và nhiều viên đá trồi ra. Cái những hòn đá nhọn chìa ra, đi mãi không thấy nó ra các bạn. Cái này là gần như hoàn toàn của nó là tự nhiên. Tụi mình đi mãi sâu đi trong tới 50 phút gì đó. Tụi mình đi mãi đi trong cũng phải là hơn 10 phút gì đó còn chưa thấy nó ra. Đi rất sâu vào trong. Cái nhiệt độ buổi tối và hang trở nên chặt hẹp và càng thấp hơn. Mùa mưa lượng chắc chắn là nước dâng lên thì cái hang này sẽ ngập và không vào được. Cảm giác rất hiểm trở các bạn. Ở xa mùa xưa các bạn không biết qua nhưng mà đây là một thủ sáng hiếm. Ngày nay các đi sâu vào chứ ngày xưa muốn đi sâu vào ngày nay phải đi vào cái động thế này rất là tối và rất là sâu mà nhiều nó nhiều nước, cho nên là bất kỳ thứ màu xanh nào muốn vào đây để mà đánh theo cả Đậm quang vô được nó cảnh đẹp thì được. ở đây không ăn đến cái 1, cái 2, cái 3 không phải là đây mà nhưng mà cái này cũng là cái thứ 3 rồi chứ đâu nhất đi thứ 3 về là thứ 5 đi thứ 3 về là thứ 5 còn mình ra có 2 đi rồi thì cũng là Cái hang động này rất là sâu và đi mãi thì mình mới thấy được nó ra. Thấy được sáng cuối đường hầm. Cái hang đầu tiên thực sự rất là sâu, đi mãi mới bắt đầu thấy ánh sáng cuối đường hầm. Coi kìa, vừa ra khỏi cửa hang là cảnh tượng phải nói là quá chóng ngợp luôn các bạn. Mấy đỉnh núi phải nói là dựng đứng như bức tường thành, nó đập vô ngay trước mặt. Cảnh sắc đẹp như tranh luôn, rất là tĩnh lặng, đẹp quá. Mấy cái nhà tranh bên dòng nước nữa, quá đẹp. Đi thêm một đoạn lại tiếp tục một cái hang nữa. Cái hang thứ hai này hơi tiếc là người ta cải tạo trần hang không có giữ được cái nguyên trạng, thật là đáng tiếc các bạn. Cái này là không biết là do bao du lịch làm hay là do tổ tiên ngày xưa làm để mà tiện di chuyển về kháng chiến thì các vị trước, nhưng mà dù ai làm thì khá là đáng tiếc. Mình thích những cái hang mà nó giữ nguyên trạng lên cái gì thôi thì nó cảm giác như là nó quyền chủ yếu trở sẽ hấp dẫn hơn.
Càng đi sâu vào trong mọi thứ càng đẹp hơn các bạn. Wow, nhìn kìa. Đi bên ngoài hang hoặc đi hang khác. Vâng. Đi khác. Nó ở cái đền này đây này. Một chuyến tham quan chèo thuyền này mới dài 3 tiếng, thực sự đáng tiền các bạn. Đi sâu trong này mình mới hiểu vì sao mà vua chúa ngày xưa chọn nơi đây làm nơi phòng ngự cuối cùng. Ví dụ như là nhà Trần trong 3 lần trấn quân Mông Cổ. Thực sự mà hồi xưa mà chống quân Nguyên mà bỏ thành Thăng Long vào đây nói là cực chẳng đã, không còn phương án khác bây giờ đây các bạn. Hệ thống sông như mê cung nè, và nhiều hang tối xen kẽ bao quanh là núi đá cao sừng sững như tường thành. Mình cũng có nghiên cứu là về quân sự và lịch sử các quốc gia thì mình mới hiểu là không ai muốn vô những cái nơi thế này hết đó, kể cả quân Mông Cổ thiện chiến. Nơi đây không chỉ là hung hiểm với lại bên tấn công mà cả bên phòng thủ sống lâu dài cũng rất là khó khăn. Chỉ khi mà không có lựa chọn nào khác á, thì các triều đại mới lui vào đây để mà cố thủ. Vì mọi người thấy này, trong đây tuy dễ thủ quân sự nhưng mà lại không có đất canh tác, không thể nuôi đội quân lớn lâu dài được và cũng rất là khó mà phát triển kinh tế. Và thời xa xưa á, đi lại trong này nó rất là khó khăn, nên chỉ có đối đầu với kẻ thù xâm lược quá mạnh thì tổ tiên chúng ta mới phải lui về đây để mà cố thủ. Và không khí rất là trong lành và cảm giác năng lượng chữa lành rất là tốt nha. Cảnh thì phải nói là đẹp xuất sắc luôn. Hết cấp hang động là hết 3 hang động. Còn coi cái view kìa. Trời. Tức là cái đền thành cung Vũ Lâm. Còn cái thủy đình là ở đâu chú? Cái đình đây ngay ngoài đây. Ngay ngoài này luôn. View đẹp quá. Cảm giác mà thích vừa mới ra cái hang động là có cái view đẹp như thế này nè các bạn. Cái cảnh này quen lắm nè. Đây. Cái thủy đình. Phải nói là biểu tượng đặc trưng của Tràng An đây nè. Khung cảnh ở đây quá đẹp luôn các bạn. Ở trên đó là vách núi đá hình con đại bàng và ánh sáng chiếu xuống dưới. Dưới lòng hồ lớn là có một cái thủy đình như một cái điểm nhấn xuất sắc cho cái khung cảnh ở đây. Ở trong Nam nó không có thịnh thủy đình nên mọi người không biết, nhưng mà thủy đình đó là một cái điểm khác biệt của văn hóa đặc trưng của miền Bắc Việt Nam. Ở miền Bắc có rất nhiều hồ nước nổi tiếng có thủy đình. Theo mình tìm hiểu thì ngày xưa dân chúng xây đình làng trên cạn hoặc là dưới nước để mà làm cái nơi hội họp hoặc là vì lý do phong thủy. Ở đây không chỉ là thắng cảnh rất là xuất sắc mà còn gắn liền với nhiều câu chuyện lịch sử tồn tại của đất nước Việt Nam. Có thể nói nếu không có tường thành tự nhiên này thì lịch sử Việt Nam chúng ta có thể đã rất khác. Và ngày nay những câu chuyện xa xưa một thời chuyện nước của Châu làm tăng thêm sức hấp dẫn của khu du lịch này, một địa điểm rất đáng để các bạn tham quan khi đi xuyên Việt. Nếu bạn là người yêu thích cảnh đẹp thiên nhiên vừa yêu thích lịch sử thì đây là một điểm nhất định phải đến. Mùa lễ hội nó đông thì đi tránh nhau biết không? Mùa lễ hội có những lúc thì cháy. Thuyền đông quá trời. Wow. Xin chào buổi sáng. Hôm nay sẽ là một chặng đường khá dài, tới hơn 300 cây số. Tụi mình đang ở Ninh Bình nè, và bây giờ tụi mình sẽ chạy đi Tà Xùa Mù Cang Chải. Hy vọng là ngày mai là sẽ có mây đẹp để săn mây ha. Đây sẽ là một cái chặng đường rất là thử thách ha, bởi vì sẽ có hơn 100 cây số đường rừng núi, và 100 cây số đường rừng núi là nó tương đương với lại là 200 cây số đường băng nữa các bạn. Cho nên giờ tụi mình chắc cũng tranh thủ chạy ha. Hôm nay tụi mình đi cũng khá sớm, 6 giờ sáng là đã đi rồi, tranh thủ lên Tà Xùa sớm. Thì nếu còn thời gian chiều nay tụi mình sẽ đi dạo quanh chơi trên đỉnh núi Tà Xùa. Hôm nay là ngày thứ 7 của hành trình xuyên Việt nha các bạn.
Và tính từ Sài Gòn thì bây giờ tụi mình đã đi tầm khoảng 1.800 cây số rồi. Phải nói là bây giờ đang rất là xa nhà. Phải công nhận là Ninh Bình quá đẹp các bạn. Đi đường sáng sớm như thế này ánh sáng nó quá đẹp đi. Không khí rất là mát mẻ dễ chịu. Cầu phao tạm giải chiến của quân đội nữa. Nhìn kìa, núi non ở xa đẹp quá ha. Đúng là non nước Ninh Bình quá hữu tình luôn. Mới sáng đi mà cảnh đẹp như thế này rất là thích, rất là kích thích luôn các bạn, cảm thấy sướng cực kỳ. Đã. Tụi mình chọn đi mấy cái đường tỉnh lộ ven sông, ven con sông Thôi để đi ngược ra Hà Nội, chứ không đi quốc lộ 1A nha. Men theo con sông đấy này, tụi mình sẽ đi ra cái vùng ngoại ô phía tây của Hà Nội, mấy huyện phía tây của Hà Nội, xong rồi nhập vào đường Hồ Chí Minh để đi qua Hòa Bình. Ở đây người ta đang khai thác núi đá nè, cho nên đường rất là bụi. Mấy cái núi đá này rất là đẹp nha, giống như ở Ninh Bình vậy á. Nhưng mà tiếc là người ta đang khai thác khoáng sản, khai thác đá mất tiêu rồi. Thì có lẽ là sau vài năm nữa là nó sẽ biến mất, và có lẽ là mấy thời sau sẽ không còn biết được là ở đây đã từng có những ngọn núi đẹp như thế này. Rất là đáng tiếc nha. Đầu qua đến địa phận Sơn La, đường đèo quanh co rất là ít xe. Bắt đầu ăn đèo đặc sản của Tây Bắc rồi các bạn. Rất là nhớ chuyến đi Tây Bắc lần trước. Mình đi từ Hà Nội lên Trạm Tấu, cũng đi qua cái đường này. Đường ở đây rất là vắng vẻ, rất là ít nhà dân, cảm giác rất là hoang sơ nha các bạn. Mọi người nên chuẩn bị kỹ, đổ xăng đầy đủ trước khi đi vào những con đường thế này. Giờ đang là 1:30 chiều và tụi mình đang ở thị trấn Phù Yên, Sơn La, còn cách đỉnh Tà Xùa 36 cây nữa anh em. Xe tụi mình rất là dơ nên phải rửa để đi tiếp. Tranh thủ ở mấy thị trấn lớn này mình kiếm cái chỗ rửa xe, chứ lên Tà Xùa sẽ không có chỗ rửa đâu. Rồi tranh thủ ăn bánh cuốn Sơn La ha. Coi nè, ngon nha. Cái này chỉ 30.000 thôi, và anh gửi xe ảnh mua giùm cho tụi mình. Trong nhân bánh cuốn nó có trứng nữa,
ăn nó béo béo hơn xíu. Tiếp tục lên đường. Rửa xe xong mình cảm giác xe nó nhẹ hơn hẳn các bạn. Về xịn sên rồi xịt thêm dưỡng sên, nó giúp cho tăng thêm mã lực của xe nha các bạn. Đi tour xa thì chắc chắn là xe nó dơ rồi, nhưng mà mình đừng có để dơ quá, cứ thường xuyên rửa xe, đặc biệt là dưỡng sên để cho xe nó chạy tốt hơn nha các bạn, và nó lợi xăng nữa. Mới rửa xe mà lỡ lần nào cho đi cái đường này trời. Cái đặc sản Tây Bắc mà đường rất là hay bị lở đất, sạt lở. Bắt đầu thấy mùi Tây Bắc rồi các bạn. Thôi mình cứ chạy từ từ đỡ gian sinh, đỡ dơ xe. Đường đi Tà Xùa này thực sự rất là vắng các bạn. Mấy ngày nghỉ cuối tuần mình cũng biết là mấy bạn Hà Nội cũng hay lên Tà Xùa chơi như là dân Sài Gòn của mình hay đi Đà Lạt vậy đó. Thì mấy ngày đó, mấy ngày nghỉ đường có thể đông hơn xíu, nhưng mà mình đi cái ngày thường như thế này nó quá vắng đi. Nhưng mà như vậy nó mới sướng nha. Đi một đoạn đường dài, rất là dài, mà chỉ có 2 xe bọn mình, với cảnh núi rừng yên tĩnh như thế này nè các bạn nhìn xem. Đường cũng khá là đẹp nữa, đúng là tận hưởng. Đi mấy cái đường này mà mình đi nhanh nó phí lắm, cho nên mình cứ đi từ từ tận hưởng thôi, không nhanh cũng không chậm, đúng sướng luôn. Hôm nay chạy cỡ 300 cây nhưng mà mình vừa đi vừa ngắm cảnh, đi từ lúc sáng sớm 6 giờ sáng đến bây giờ là 4 giờ chiều rồi, mà tụi mình mới chỉ đến chân núi Tà Xùa, phải đi lên tận đỉnh núi trên kia còn 10 mấy cây nữa. Trong lần xuyên Việt này á, dự định tụi mình là đi từ Ninh Bình đi vòng cung Tây Bắc chút xíu qua Mù Căng Chải rồi mới đi Hà Giang, cho nên là mỗi ngày cự ly chạy là khoảng 300-400 cây. Thì cái đỉnh Tà Xùa này nó rất là hợp lý luôn, nó có rất nhiều cảnh đẹp và khoảng cách nó không quá xa so với ở Ninh Bình chạy lên. Ở đây mình được biết là dân phượt ngoài Bắc này mọi người rất là thích săn mây, để mình thử nhân phẩm giống như là săn mây Đà Lạt trong Nam vậy các bạn. Năm ngoái mình không săn được mây, cho nên năm nay mình đi để mà thử là nhân phẩm, hy vọng là sáng sớm mai săn mây được. Sức hấp dẫn của đỉnh Tà Xùa là có nhiều cảnh đẹp và đường chạy lên khá là dốc, khá nhỏ, ảnh view xuống thung lũng khá là đẹp. Lên tới trên đỉnh núi sẽ có nhiều điểm check-in hay mà phượt thủ ngôi này rất là thích. Và năm ngoái mình mới đi có vài chỗ và năm nay mình sẽ đi hết mấy chỗ còn lại.
Đường dốc khiếp thiệt. Ui trời. Cái để số 1 á, giữ đều ga cái chạy từ từ đó, lì đó. Phải giữ đều ga nha. Đường này mà nó tắt máy một phát là cũng lật mỏi đó. Trượt xuống rất là nguy hiểm. Nên mình phải dứt khoát giữ đều ga cái chạy lên. Sau 1 năm cuối cùng cũng quay lại cái homestay này. Nhớ chuyến đi trước quá, nhớ với mọi người. Sau 1 năm tôi đã quay lại đây. Tà Xùa luôn thế. Đây là toàn cảnh con dốc tụi mình vừa mới chạy xe lên. Trong video mọi người sẽ không nhìn thấy nó dốc như bên ngoài. Ở bên ngoài nó làm con dốc rất là dựng đứng và cảm giác rất đặc trưng của Tây Bắc. Mọi người chạy xe lên những con dốc thế này á mà chỉ cần yếu tay ga, tắt máy một phát là trượt ngược xuống ngay, rất là nguy hiểm. Và khi mà lúc mà mình chạy xuống á, thì có cảm giác như là xe có thể đổ nhào vào phía trước bất cứ lúc nào. Anh em đi xuyên Việt Tây Bắc chuẩn bị trước tâm lý nha. Đây là toàn cảnh homestay của tụi mình. Bao trọn một đỉnh núi và có view 360 độ nhìn ra khắp tất cả mọi hướng. Ở trên này nước khá là yếu và tối rất lạnh, cho nên khi mà mọi người tới đây là nên tranh thủ tắm sớm nhất có thể nha. Hai anh em mình lấy cái phòng này sát bên chỗ để xe luôn, để chuyển đồ vô cho nó nhanh gọn. Ở trên lầu còn có một cái dãy phòng nữa. Phòng này là 400k, hơn 400k một đêm nha. Có mà. Tối nay hai anh em mình chạy ra thị trấn ăn tối. Do lúc chiều đi quên không có đặt ăn tối cho nên là homestay của tụi mình không có chuẩn bị đồ ăn, nên tụi mình phải chạy ra thị trấn. Cái đường rất là tối nha, nhưng chúng chỉ đi có một đoạn ngắn thôi. Hai anh em mình làm 2 tô phở khá là chất lượng, 50k một tô. Lúc đầu tụi mình định gọi cái lẩu 2 người ăn cho khá là cái lần nướng này, nhưng mà giá cao quá, hét tới 1 triệu cho cái lẩu 2 người, nên tụi mình ăn tạm 2 tô phở này. Ở trên đỉnh Tà Xùa này á, giờ du lịch tương đối phát triển và rất nhiều hàng quán và homestay. Buổi tối cũng khá đông vui và không thiếu thứ gì. Mỗi tội là nơi này á, nó bị lạm phát du lịch một chút, cho nên là một số quán ăn á, giá nó sẽ gấp 2-3 lần so với những chỗ xung quanh. Giá cả có khi còn mắc hơn quận 1 ở Sài Gòn. Mấy địa phương mới nổi du lịch một chút thì thường hay có cái kiểu lạm phát như thế này, giống như là Phú Quốc và Đà Lạt trước đây. Sau một thời gian thì nó sẽ bình ổn hơn. Tạm 5 hành trình xuyên Việt từ Sài Gòn đi Hà Giang đến đây là tạm kết thúc. Và trong tập tiếp theo, Thanh Freeman sẽ dẫn mọi người đi tham quan một vòng đỉnh Tà Xùa, ghé thăm check-in sống lưng khủng long Tà Xùa nổi tiếng, và tiếp tục đi Mù Cang Chải, là một trong những địa phương đẹp nhất của cung Tây Bắc này. Và Thanh xin anh chị em một click đăng ký kênh để tiếp tục theo dõi hành trình của Thanh và Quang Thu nha.